Nếu như bạn là một fan của One Piece thì không thể nào bỏ lỡ được chiếc bàn phím Akko 3108V2 One Piece Chopper này được. Tông màu chủ đạo của em nó là màu trắng, hồng, xanh, cực kỳ cute mà lại cá tính. Điểm nhấn chính trên bàn phím là phím cách khi mà được in hình Chopper và cờ của băng hải tặc mũ rơm. Phím mũi tên là hình cánh hoa anh đào để tưởng nhớ đến tiến sĩ Kureha, người đã dạy y thuật cho Chopper. Bên cạnh đó, chúng ta cũng có thêm các nút phụ màu vàng để thay thế vào các phím từ F9 đến F12 hoặc nút Alt hay là các phím mũi tên. Bàn phím Akko vẫn sở hữu bộ keycap BBT chất lượng với kiểu in khắc laser đảm bảo hình ảnh trên phím sẽ không bị phai theo thời gian sử dụng. Tại Hà Nội Computer có hai phiên bản là TKL và Full Size với các loại Switch Akko Blue, Orange, Pink. Mức giá của hai phiên bản này từ 1.499.000 đồng đến 1.699.000 đồng bảo hành 12 tháng.